cho cô gái ăn sâu. Lần đầu tiên mình cho ăn này, nó ăn dã man luôn. Tính ra cô đất nó còn ăn sâu như mấy chim kia luôn á. Nó ăn đó, ăn lia lịa luôn, nuốt quất lủm. Mai tạo điều kiện cho mấy con kia tập ăn xem như thế nào. Hay lần đầu tiên em thấy cô đất, cô gái ăn sâu.